ฤดูกาลใหม่เนี่ยแน่นอนเด็กๆทุกคนเนี่ยมีความหวังเพราะอะไรเพราะว่าบอลเลือกให้โอกาสเรามีเด็กวัยรุ่นที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของฮอนยาไลน์เนี่ยตั้งแต่ 11-12 ขวบแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่สโมสรบางคนก็ออกไปค้าแข่งยังดิวิชั่น2ดิวิชั่น3แล้วก็อยากจะกลับมารับใช้ครั้งนี้บอสให้โอกาสก็ถือว่ามีความกระหายประกอบกับผู้เล่นหลักของเราออกจากสโมสรไป 8-9 คนซึ่งเป็นตัวหลักSo với năm trước thì chúng tôi đứng thứ 6, nhưng mà năm nay thì với cái nhà tài trợ mới, với những cái sự bổ sung mới từ cái tuyến trẻ lên, rồi những cầu thủ đã thi đấu xa về, rồi cộng với 2 vị trí ngoại cho cái mùa giải mới, thì hy vọng thì năm nay chúng tôi thi đấu tốt và cũng mong người hâm mộ luôn luôn ủng hộ đội bóng trong những cái lúc thời điểm khó khăn, thì làm sao để đội bóng luôn luôn tốt để mà đáp ứng cái niềm mong mỏi của người hâm mộ. Với cái lực lượng năm nay thì đến thời điểm này thì chúng tôi chuẩn bị rất là tốt. Thì hy vọng là về người hâm mộ cũng như fan hâm mộ của Hoàng Anh Gia Lai thì cũng đặt nhiều hy vọng, và bản thân ban luyện cũng cố gắng làm sao để mà động viên toàn đội thi đấu tốt trong cái mùa giải này. Thì trước trận đấu cuối cùng của Nho với câu lạc bộ Hải Phòng thì Nho có được nhận được là cuộc gọi từ lãnh đạo thì Nho sẽ quay trở lại câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai. Và lúc đó thì Nho cảm thấy cũng rất là vui, và khi trở lại mái nhà của Nho đã từng ở 9 năm. Lúc đó thì Nho cũng gọi điện về và báo cáo với ba của mình là Nho sẽ trở về, và cả gia đình cũng đều thấy rất là vui khi Nho sẽ trở lại câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai. Thì bố mẹ em thì cũng nhắn nhủ rất là nhiều. Mình bây giờ là mình không còn là cầu thủ trẻ nữa, 15, 16, 17 tuổi nữa. Bây giờ mình đã trưởng thành rồi. Mình đã một phần gì đó của câu lạc bộ, nên mình phải cố gắng hơn nữa để xứng đáng được cái sự kỳ vọng của câu lạc bộ và cổ động viên. Năm đầu tiên em được lên đội 1 thì được ra sân và sát cánh cùng các anh, thì em cảm thấy hơi bỡ ngỡ và sẽ cố gắng học hỏi thêm nhiều để cải thiện bản thân cũng như là giúp ích được cho câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai. Trong đội có nhiều các anh trong đội tuyển quốc gia, các anh luôn động viên, nhắc nhở bọn em từ sinh hoạt cho đến trong sân. Các anh luôn chỉ bảo và luôn động viên chúng em dù cho hoàn cảnh nào. Ngày mai cũng là trận thi đấu đầu tiên, cũng là trận khai mạc của V-League năm 2023. Em mong chờ và rất háo hức được ra sân để sát cánh cùng đồng đội và các anh. Lần đầu tiên mình lên đội 1 sau 8 năm tập giải trẻ thì em cảm thấy rất là bỡ ngỡ, bởi vì lần đầu tiên đội 1 lúc nào cũng là lần mình cảm thấy mình háo hức. Và năm nay được thầy Kia Tí-Sắc gọi lên thì em cảm thấy bản thân cần cố gắng nhiều và chứng tỏ bản thân để cho thầy Sắc biết là em được gọi lên là không phải để tập luyện mà là để thi đấu cho mùa giải năm 2023.
Tuấn Anh là một cầu thủ cũng như là một người anh của chúng em, và anh ra sân luôn chỉ đạo và hướng dẫn bọn em những chi tiết nhỏ nhất, và anh luôn động viên và tạo tâm lý tốt cho những cầu thủ trẻ như bọn em.ซึ่งการรวมพลังของเขาเรียกว่าเจนใหม่เนี่ยมันจะต้องใช้การผสมผสานกลมกลืนกับผู้เล่นเก่าเรามีตัวหลักอยู่ 3-4 คนเองมีมินเวืองมีตวนอันมีหงอบกวางมีตวนลินแล้วก็เซิงเลบันเซิงฉะนั้นรุ่นพี่เขาก็รู้ว่าไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องเล่นบอลอย่างเดียวเขามีหน้าที่ขัดเกลาแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้น้องๆกล้าที่จะเล่นสปิริตในทีมมันก็เลยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเด็กที่กลับมาใหม่ก็ได้โอกาสแล้วไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนThực sự thì cảm xúc của Vương tại cái thời điểm mà kết thúc năm thi đấu mùa giải năm vừa rồi thì thực sự biết khi mọi người phải rời đi, thực sự cảm xúc rất là buồn. Và tại vì đã ở với nhau quá lâu rồi, nhưng có lẽ là mình nên phải chấp nhận điều này và mình nên phải thay đổi để tốt hơn. Mình nghĩ Hoàng Gia Lai năm nay theo mình nghĩ nó sẽ tốt hơn nhiều những năm trước, và mình đan xen những cầu thủ trẻ cũng như cái cầu thủ có kinh nghiệm, và mình hy vọng Hoàng Gia Lai sẽ đạt được những thành tích trong năm nay cũng như những năm tiếp theo. Chắc chắn là có những khó khăn đối với Hoàng Gia Lai ở mùa giải năm nay, nhưng mà Vương hy vọng với sự đoàn kết của đội bóng và tuân thủ chiến thuật cũng như thi đấu một cách mà kỷ luật và quyết tâm thì Vương nghĩ là đội bóng của chúng ta sẽ vượt qua những lúc khó khăn như thế này. Thì ở trong tập luyện anh em cũng đã nói chuyện với nhau rất là nhiều, và Vương cũng chỉ giúp anh em đơn giản làm sao để có tinh thần thật là tốt, còn tất cả nhiệm vụ chiến thuật hay gì cũng phải tuân thủ huấn luyện viên và thực sự đoàn kết với nhau. Xin mời bên hai bên. Fight! Hey! Hey! Thực ra thì Vương nghĩ là mình cũng đơn giản như năm vừa rồi, mình cứ cố gắng hết mình thi đấu thôi, và với một mục tiêu làm sao là phải thi đấu thật là tốt. Chính bản thân mình tốt thì câu lạc bộ mới tốt lên được, nên mình cứ làm tốt nhiệm vụ của mình, sau đó cái gì đến Vương nghĩ nó sẽ đến thôi. Có lẽ thì đó cũng là một điều mà Hoàng Gia Lai trước giờ thiếu sót, và qua đây cho Vương gửi lời cảm ơn tới tất cả mọi người hâm mộ đã luôn đồng hành, luôn theo dõi và ủng hộ câu lạc bộ suốt thời gian qua. Có những lúc mà thi đấu không được tốt nhưng mà người hâm mộ luôn ở sát cánh, và Vương hứa và cố gắng năm nay từng trận sẽ giải quyết thật là tốt và làm tốt nhất có thể ở mỗi trận đấu tiếp theo của mùa giải V-League này. พี่เชื่อว่าทีมเซอร์วิสในฤดูกาลนี้นะจะดีมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเป็นการรวมของรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ซึ่งแฟนบอลเวียดนามเองหรือแฟนบอลชาวไทยเองก็คงอยากจะเห็นว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยฮอนยาไลจะเป็นยังไงนะครับ Coach Zico for me is great coach. In these last 2 seasons I was with him. I learned a lot. รุ่นพี่นะครับที่เป็นนักเตะเก่าก็คอยดูแลรุ่นน้องที่เพิ่งขึ้นมาครับ มันก็เป็นงานยากของพี่ที่จะเลือก11ตัวแรกงานยากของพี่ที่จะเลือก20คนในแต่ละเกมซึ่งตัวนี้เป็นวิถีของฟุตบอลอยู่แล้วฉะนั้นเราจะได้เห็นน้ำใหม่ของฮอนยาไลว่าวิ่งสู้ฟัดแบบไหน